Có một nghịch lý kỳ lạ trong thế giới tài chính. Người đàn ông được coi là nhà đầu tư vĩ đại nhất mọi thời đại, Warren Buffett, lại rất ít khi giao dịch, không mua đuổi, không vội vàng, không chạy theo sóng tin tức. Trong một thế giới ồn ào của chớp nhoáng và biến động, ông lặng lẽ như thiền giả. Và chính sự tĩnh lặng đó lại là nền móng cho một đế chế đầu tư huyền thoại. Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi chúng ta cùng nhau bước chậm lại, nhìn sâu vào tâm trí người giao dịch và khám phá những bài học vượt thời gian không chỉ giúp bạn kiếm được tiền mà còn giúp bạn hiểu chính mình. Trong video này, ta sẽ cùng khám phá một khía cạnh rất ít người nói đến. Cách Warren Buffett giao dịch không phải theo nghĩa kỹ thuật, mà là theo nghĩa sâu xa của sự tương tác giữa tâm trí và thị trường. Đi sàn của Warren Buffett, giao dịch không chỉ là mua bán. Warren Buffett thường được nhắc đến như một nhà đầu tư dài hạn. Nhưng nếu bạn nhìn thật kỹ, những quyết định đầu tư của ông cũng chính là những quyết định giao dịch được thực hiện với một chiều sâu đáng kinh ngạc, vượt qua mọi phân tích kỹ thuật bề mặt. Khi Buffett ra quyết định, ông không chỉ xem xét thị trường, ông xem xét chính mình. Trong thế giới mà phần lớn mọi người hành động như những phản xạ trước tín hiệu giá, Buffett hiện diện như một thiền sư, quan sát, kiên nhẫn và chỉ hành động khi điều kiện hội tụ, không hấp tấp, không bị lôi cuốn, không ra quyết định khi tâm còn bất ổn. Đây không chỉ là kỹ năng, đây là một trạng thái hiện hữu. Tư duy thiền định trong hành động. Giao dịch không phải là phản ứng. Hãy thử đặt một câu hỏi tưởng như đơn giản. Tại sao Buffett không bị ảnh hưởng bởi tin tức, biến động hay sự hoảng loạn? Câu trả lời có thể không nằm ở lý thuyết tài chính, mà nằm ở sự huấn luyện tâm trí. Giống như một thiền giả dày dạn, Buffett phát triển khả năng nhận biết rõ mọi cảm xúc trong mình mà không bị chúng chi phối. Ông không bị cuốn vào nỗi sợ bị bỏ lỡ, FOMO. Cũng không hoảng loạn vì thị trường sụp đổ. Ông chỉ đơn giản là hiện diện trọn vẹn với quyết định của mình. Điều này trái ngược hoàn toàn với tâm lý giao dịch phổ biến hiện nay, nơi mà mỗi cú click chuột thường bắt nguồn từ cảm xúc nhiều hơn là lý trí. Hành trình của Buffett không phải thành công mà là sự trưởng thành. Buffett bắt đầu đầu tư từ năm 11 tuổi, nhưng phải mất hơn 20 năm để ông thực sự trưởng thành trong tư duy đầu tư. Bạn có thấy điều đó quen không? Trong trading, nhiều người cũng bắt đầu sớm, học nhanh nhưng lại gục ngã vì chính tâm trí chưa đủ vững. Câu chuyện của Buffett cho thấy, giao dịch không phải là chuyện thắng thua từng lệnh, mà là việc bạn trở thành ai sau từng giai đoạn thử thách. Ở tuổi 30, ông đã kiếm được hàng triệu đô, nhưng chính từ tuổi 50 trở đi, khi tâm trí ông trở nên an định hơn bao giờ hết, tài sản của ông mới bắt đầu tăng theo cấp số nhân. Không phải vì kỹ thuật mới, mà vì ông đã trở thành một phiên bản tinh khiết hơn của chính mình. Thấu hiểu vòng tròn năng lực, bài học về sự trung thực nội tâm. Một trong những nguyên tắc nổi tiếng của Buffett là chỉ đầu tư vào thứ bạn hiểu. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng ý nghĩa thật sự lại vô cùng sâu sắc. Đó là bài học về sự tự biết mình, một yếu tố then chốt trong cả thiền định và giao dịch. Trong thiền, bạn học cách quan sát tâm. Trong giao dịch, bạn cần học cách quan sát giới hạn nhận thức của chính mình. Buffett không vào lệnh để chứng minh bản thân, không giao dịch để cảm thấy mình đang làm gì đó. Ông chỉ vào lệnh khi mọi yếu tố, nội tâm và thị trường đều đạt trạng thái rõ ràng. Đó không phải là chiến lược, đó là đạo sống. Bạn có thể học gì từ điều này trong năm 2025? Thế giới hôm nay khác xa thời của Buffett. Tốc độ thông tin tăng theo cấp số nhân, biến động ngày càng khốc liệt, cảm xúc dễ bị khuếch đại bởi mạng xã hội, tin giả và những chuyên gia dởm. Nhưng chính vì thế, bài học từ Buffett lại càng giá trị hơn bao giờ hết. Khi ai cũng chạy, người biết dừng lại sẽ thấy rõ đường. Khi ai cũng tìm kiếm bên ngoài, người nhìn vào bên trong sẽ tìm thấy hướng đi thật sự. Hãy bắt đầu bằng những điều nhỏ. Quan sát chính mình trước khi quan sát biểu đồ. Trì hoãn quyết định khi còn nghi ngờ. Không để cảm xúc quyết định hành động. Warren Buffett không phải là một nhà giao dịch theo nghĩa thông thường. Nhưng nếu định nghĩa giao dịch là tương tác có ý thức với thị trường, thì ông chính là hình mẫu lý tưởng. Tầm nhìn dài hạn, sức mạnh của sự kiên nhẫn trong đầu tư. Thị trường là một nơi ồn ào.
Ở đó, mọi người đều muốn làm gì đó mỗi ngày, mua bán, lướt sóng, chạy theo tin tức. Còn Warren Buffett thì ngồi yên, không chỉ vài giờ, mà có khi vài năm. Ông hiểu rằng, thị trường là cỗ máy chuyển tiền từ người thiếu kiên nhẫn sang người kiên nhẫn. Và chính sự kiên nhẫn ấy là vũ khí tối thượng của ông trong một thời đại mà ai cũng muốn giàu nhanh. Kiên nhẫn không phải là chờ đợi, mà là chủ động không làm gì. Rất nhiều người hiểu sai về kiên nhẫn. Họ nghĩ đó là trạng thái bị động, ngồi chờ cho đến khi điều gì đó xảy ra. Nhưng với Buffett, kiên nhẫn là một hành động có ý thức. Là khi bạn đã phân tích, đã quan sát, đã thấy rõ, nhưng vẫn chọn không hành động vì điều kiện chưa đủ. Đây chính là một dạng thiền định trong giao dịch. Bạn không phản ứng. Bạn không bị thôi thúc bởi cảm xúc, chọn ngồi yên với sự rõ biết, dù thị trường có gào thét điều gì đi nữa. Buy and hold không chỉ là chiến lược mà là thế giới quan. Một trong những nguyên tắc cốt lõi trong pháp của Warren Buffett là mua và nắm giữ. Nhưng bạn có để ý không? Giữ một cổ phiếu trong 10, 20, thậm chí 30 năm không phải là chuyện dễ dàng. Đòi hỏi tâm lý vững như thiền giả, không bị lay chuyển bởi biến động thị trường ngắn hạn, tin tức tiêu cực, áp lực từ người khác, sự nghi ngờ nội tại. Điều này đòi hỏi một niềm tin sâu sắc vào quyết định của mình, thứ mà chỉ có thể có được nếu bạn thực sự hiểu bản chất của doanh nghiệp, của thị trường và của chính mình. Kiên nhẫn, bài kiểm tra của sự trưởng thành nội tâm. Trong thiền có một giai đoạn gọi là ngưỡng cửa của sự chán nản. Lúc đó, bạn ngồi hoài, không thấy gì thay đổi. Tâm không an, thân thì mỏi, cảm xúc dâng trào. Và nếu bạn vượt qua được giai đoạn đó, bạn bước vào một chiều sâu mới. Trong trading cũng vậy. Có những lúc bạn nôn nóng vào lệnh vì đã lâu chưa kiếm được gì. Có những lúc bạn thấy người khác lãi ầm ầm mà mình thì chờ. Nhưng Buffett dạy ta một điều. Kiên nhẫn chính là nơi bạn tôi luyện bản lĩnh, chứ không phải là khoảng thời gian trống rỗng. Minh chứng sống, các khoản đầu tư kiên định của Buffett. Coca-Cola, 1988, Buffett mua cổ phiếu Coca-Cola khi công ty đang không được ưa chuộng. Ông nắm giữ đến 2025. Trong suốt thời gian đó, cổ phiếu tăng giá hàng chục lần, trả cổ tức đều đặn. Buffett từng nói, nếu bạn không sẵn sàng nắm giữ cổ phiếu trong 10 năm, đừng nghĩ đến việc giữ nó trong 10 phút. American Express, khi công ty gặp khủng hoảng vào thập niên 60, thị trường tháo chạy. Buffett nhìn thấy tiềm năng dài hạn và giữ vững niềm tin. Đến nay, đây vẫn là một trong những khoản đầu tư thành công nhất của ông. Những ví dụ này cho thấy, sự kiên nhẫn không phải là chờ đợi một cách ngẫu nhiên, mà là kết quả của tầm nhìn rõ ràng và lòng tin sâu sắc. Trong thị trường biến động, người kiên nhẫn là người còn lại. Năm 2020-2025, thị trường toàn cầu chứng kiến những biến động chưa từng có. Đại dịch, chiến tranh, sự trỗi dậy của AI và công nghệ blockchain, lạm phát và suy thoái đan xen. Trong bối cảnh ấy, rất nhiều trader bị cuốn vào các chu kỳ, vào, ra, mất niềm tin, hoảng loạn, thay đổi chiến lược. Nhưng nếu bạn nhìn Buffett, bạn sẽ thấy một người triết lý, không bị lung lay bởi sóng ngắn, luôn đứng vững như cột trụ giữa đại dương. Đó là điều mà bất kỳ nhà giao dịch nào cũng cần học. Bí mật không nằm ở việc bạn thắng bao nhiêu, mà là bạn có còn ở lại khi cơn bão đi qua. Tư duy thiền định trong đầu tư, thấy rõ nhưng không vội vàng. Một trong những phẩm chất cao quý trong thiền là tỉnh giác, thấy rõ mà không bị cuốn theo. Buffett chính là hiện thân của điều này trong thế giới tài chính. Ông có thể thấy một cổ phiếu tốt, nhưng không vội mua. Ông có thể nghe một tin nóng, nhưng không vội bán. Ông ngồi với thị trường như một người bạn lâu năm, hiểu rõ từng chu kỳ lên xuống. Đây không phải là một chiến lược giao dịch. Đây là một trạng thái sống tỉnh thức. Sự kiên nhẫn không phải là phẩm chất ngẫu nhiên, mà là kết tinh của trí tuệ, niềm tin và khả năng làm chủ bản thân. Warren Buffett không chiến thắng thị trường vì nhanh hơn người khác, mà vì ông kiên định hơn phần còn lại. Đầu tư vào giá trị, cách Buffett tìm thấy những viên ngọc bị lãng quên. Giữa một khu chợ hỗn loạn, nơi mọi người đổ xô tranh mua món hàng vừa tăng giá, có một người đàn ông lặng lẽ.
đi ngược chiều, tìm đến những gian hàng bụi bặm, bị bỏ quên. Ông không tìm sự nổi tiếng, cũng không chạy theo đám đông. Ông tìm giá trị. Và khi phần còn lại của thế giới phát hiện ra điều đó, ông đã ngồi sẵn trên ngai vàng. Đầu tư giá trị là gì? Và tại sao nó lại trường tồn? Buffett không phát minh ra triết lý đầu tư giá trị. Ông thừa hưởng nó từ người thầy vĩ đại Benjamin Graham, tác giả cuốn The Intelligent Investor. Nhưng chính Buffett là người đã làm sống dậy và nâng tầm tư tưởng này thành một trường phái bất diệt. Đầu tư giá trị nghĩa là gì? Mua doanh nghiệp có nền tảng cơ bản tốt, khi giá thị trường thấp hơn giá trị nội tại thật sự của doanh nghiệp, và giữ trong dài hạn cho đến khi giá phản ánh đúng giá trị thật. Nói cách khác, bạn đang mua $1 với giá 50 xu và sẵn sàng chờ cho thị trường nhận ra sai lầm của mình. Sự kiên nhẫn cộng tầm nhìn bằng cơ hội vô giá. Phần lớn nhà giao dịch ngày nay bị cuốn vào tâm lý mua vì giá tăng, bán vì sợ mất cơ hội, nhảy từ mã này sang mã khác vì FOMO. Trong khi đó, Buffett ngồi xuống, đọc báo cáo tài chính, thăm công ty, nói chuyện với ban lãnh đạo, rồi không làm gì cả, cho đến khi ông nhìn ra một viên ngọc bị lãng quên. Đây là nơi thiền định trong giao dịch bắt đầu phát huy, khi bạn đủ yên tĩnh để thấy những gì người khác quá ồn ào để nhận ra. Làm thế nào Buffett định giá một công ty? Buffett không mua cổ phiếu, ông mua doanh nghiệp. Sự khác biệt này là cốt lõi trong cách ông nhìn thị trường. Khi định giá, Buffett tập trung vào doanh thu và lợi nhuận ổn định qua nhiều năm, lợi thế cạnh tranh bền vững, economic moat, ban lãnh đạo trung thực và có tầm nhìn, tình hình tài chính lành mạnh, ít nợ, dòng tiền tự do dồi dào. Sau đó, ông ước lượng giá trị nội tại của công ty bằng phương pháp chiết khấu dòng tiền, discounted cash flow. Nếu thị trường đang bán cổ phiếu đó với giá thấp hơn giá trị nội tại ít nhất 30%, ông mua. Ví dụ thực tế, những viên ngọc bị đánh giá thấp, Berkshire Hathaway, ban đầu là một công ty dệt. Năm 1962, Buffett bắt đầu mua cổ phần Berkshire không phải vì ngành dệt, mà vì tài sản công ty đang bị định giá thấp. Sau đó ông chuyển Berkshire thành công ty holding, đầu tư vào nhiều ngành nghề khác nhau. Ngày nay, Berkshire Hathaway là một trong những tập đoàn tài chính lớn nhất thế giới. McDonald's không, nhưng Buffett từng từ chối đầu tư vào McDonald's dù rất thích Big Mac. Lý do? Ông không hiểu rõ lợi thế dài hạn của công ty tại thời điểm đó. Đây chính là một phần của triết lý vòng tròn năng lực, chỉ đầu tư vào những gì mình thực sự hiểu. Thay vào đó, ông đầu tư vào See's Candies, một thương hiệu kẹo nhỏ nhưng có lòng trung thành khách hàng cực kỳ cao, và nó trở thành cỗ máy in tiền cho Berkshire suốt hàng thập kỷ. Làm thế nào bạn, trader hiện đại, học được từ Buffett? 1. Dừng lại và tìm hiểu sâu. Thay vì lao vào cổ phiếu theo tín hiệu kỹ thuật, hãy dành thời gian để đọc báo cáo tài chính, hiểu ngành nghề công ty hoạt động, nhận diện giá trị thật, chứ không chỉ là giá hiện tại. 2. Giữ tâm yên trước những thứ hào nhoáng. Trong thiền có câu, những gì bạn khao khát thường là ảo ảnh. Buffett không mua vì công ty đang hot, ông mua vì biết giá trị thực đang bị đánh giá thấp. 3. Đặt câu hỏi đúng. Thay vì hỏi, cổ phiếu này có đang tăng giá không? Hãy hỏi, công ty này có tạo ra giá trị thật không? Nếu tôi là chủ doanh nghiệp này, tôi có vui không? Giao dịch giá trị không chỉ là chiến lược, mà là sự trưởng thành. Một nhà giao dịch trẻ có thể học phân tích kỹ thuật chỉ trong vài tháng. Nhưng để trở thành người đầu tư giá trị, bạn cần tu luyện cả đời. Rèn sự kiên nhẫn, làm chủ cảm xúc, hiểu bản chất doanh nghiệp như người làm vườn, chậm rãi, có chiều sâu và đầy yêu thương. Đây là nơi mà trading và thiền định gặp nhau. Cả hai đều yêu cầu bạn nhìn sâu, buông bỏ phản ứng nhanh và kiên trì với điều đúng. Buffett không đầu tư, ông gieo hạt. Nhiều người nhìn Buffett như một nhà đầu tư, nhưng nếu quan sát kỹ hơn, bạn sẽ thấy ông gieo niềm tin vào giá trị, ông tưới nước bằng sự kiên nhẫn, ông chăm sóc bằng kỷ luật, và ông gặt hái bằng lòng biết ơn. Đây không chỉ là một phương pháp tài chính, mà là một triết lý sống. Buffett thành công không phải vì ông luôn đúng, mà vì ông kiên nhẫn tìm giá trị thật nơi thị trường nhìn thấy sự lãng quên. Và để làm được điều đó, bạn cần không chỉ kỹ năng, mà còn cần một tâm hồn sâu sắc, tỉnh thức
và trưởng thành. Nghệ thuật quản lý rủi ro, cách Buffett bảo vệ vốn như một thiền sư bảo vệ sự tỉnh thức. Bạn có thể thắng 10 lệnh liên tiếp, rồi mất trắng chỉ vì một lần không kiểm soát rủi ro. Bạn có thể kiếm hàng trăm % trong vài tháng, nhưng cháy tài khoản chỉ sau một quyết định sai lầm. Trong thế giới trading, không phải ai kiếm nhiều nhất là người sống sót cuối cùng, mà là ai bảo toàn được vốn và tâm trí qua bão giông. Đó là lý do Warren Buffett luôn nói, nguyên tắc số 1, đừng để mất tiền. Nguyên tắc số 2, đừng bao giờ quên nguyên tắc số 1. Quản lý rủi ro, cốt lõi của sự trường tồn. Không giống những nhà đầu cơ thích lướt sóng, Buffett luôn đặt sự an toàn của vốn lên hàng đầu. Ông không muốn đánh bạc với tương lai. Ông muốn xây dựng một đế chế bền vững. Đây là điểm khiến Buffett khác biệt với phần lớn thị trường. Trong khi người khác tìm kiếm lợi nhuận nhanh, Buffett tìm kiếm sự ổn định sâu sắc và dài hạn. Tư duy thiền định trong quản lý rủi ro. Nếu bạn từng ngồi thiền, bạn sẽ nhận ra không phải ý nghĩ tiêu cực làm bạn mệt mỏi, mà là việc bạn tin và bám vào chúng. Trading cũng vậy, không phải thị trường làm bạn mất tiền, mà là sự bám chấp vào kỳ vọng và nỗi sợ. Buffett không chạy theo kỳ vọng, ông không bị cuốn vào sóng gió. Ông chỉ hành động khi hội đủ 3 yếu tố. 1. Hiểu rõ doanh nghiệp. 2. Có lợi thế cạnh tranh bền vững. 3. Giá thấp hơn giá trị thật. Nếu thiếu một trong 3, ông không hành động. Sự kiên nhẫn đó chính là một dạng thiền định trong đầu tư. Vòng tròn năng lực, bí mật của sự an toàn. Buffett thường nói về Circle of Competence, vòng tròn năng lực. Đây là vùng kiến thức mà bạn hiểu rõ nhất, có kinh nghiệm thực chiến. Ông không đầu tư vào công nghệ mới nổi, trừ Apple khi đã trở thành doanh nghiệp tiêu dùng ổn định, crypto, NFT hoặc sản phẩm tài chính quá phức tạp. Các ngành ông không thể định giá chắc chắn. Ông từng nói, tôi không cần biết tất cả mọi thứ, tôi chỉ cần biết rõ vài thứ và hành động trong giới hạn đó. Các chiến lược quản lý rủi ro cụ thể của Buffett. 1. Tích lũy tiền mặt khi thị trường không rõ ràng. Buffett giữ hàng chục tỷ USD dưới dạng tiền mặt. Ông không tin vào việc luôn phải làm gì đó khi cơ hội rõ ràng xuất hiện. Ông hành động quyết đoán. Rất khác với tâm lý ngồi không là bỏ lỡ cơ hội. 2. Không dùng đòn bẩy tài chính cao. Nhiều quỹ đầu cơ dùng margin để khuếch đại lợi nhuận. Buffett không vay tiền để đầu tư. Ông hiểu rõ, bạn có thể đúng, nhưng thị trường có thể điên lâu hơn bạn có thể thanh khoản. 3. Chỉ đầu tư vào công ty có biên an toàn cao, mô hình kinh doanh vững chắc, lợi nhuận ổn định qua nhiều chu kỳ, thương hiệu mạnh hoặc vị thế độc quyền. Buffett không mua vì giá rẻ, ông mua khi giá rẻ hơn so với chất lượng vượt trội của tài sản. Rủi ro đến từ việc không biết mình đang làm gì. Đây là một câu nói nổi tiếng của Buffett và là tinh thần thiền định. Khi tâm bạn mù mờ, mọi thứ đều nguy hiểm. Khi tâm bạn sáng tỏ, bão cũng không làm bạn lung lay. Ứng dụng thực tế cho trader hiện đại. 1. Xác định vòng tròn năng lực cá nhân. Giỏi phân tích kỹ thuật, tập trung vào hệ thống phù hợp, có kiến thức ngành công nghệ, phân tích cổ phiếu ngành công nghệ, nhạy cảm với tin tức, giao dịch theo phản ứng tin nhưng kiểm soát cảm xúc. Không cần giỏi mọi thứ, chỉ cần giỏi vài thứ, giao dịch như thiền sư, bước từng bước vững chãi. 2. Luôn có kế hoạch dừng lỗ và kiểm soát vốn. Mỗi lệnh có mức lỗ tối đa rõ ràng, không mạo hiểm quá 1-2% tài khoản cho mỗi lệnh, không giao dịch khi tâm lý mất kiểm soát. Biết khi nào nên không làm gì. Buffett là minh chứng cho câu nói, không hành động cũng là một hành động. Không vào lệnh vì chán, không cố gắng tìm kèo vì sợ bỏ lỡ, không cưỡng cầu thị trường. Tâm thế thiền trong giao dịch, giữ vững khi thị trường lung lay. Quản lý rủi ro không chỉ là con số, mà là nghệ thuật giữ sự bình an giữa hỗn loạn. Ngồi thiền, bạn quan sát suy nghĩ mà không phản ứng. Giao dịch, bạn quan sát thị trường mà không bị cuốn vào ảo ảnh lợi nhuận tức thì. Vùng đệm nội tâm crew vùng đệm tài chính. Buffett không giỏi vì luôn đúng, mà vì ông ít sai một cách nghiêm trọng. Ông giữ mình đủ yên tĩnh, đủ kiên trì, như một thiền sư, chờ cơ hội đến và chỉ hành động khi đã thật sự rõ ràng. Thích nghi với di sản, chuyển hóa tư tưởng Buffett cho trader thời đại mới. Bạn không thể giao dịch năm 2025 bằng tâm thế năm 1980.
Thị trường đã thay đổi, công nghệ đã thay đổi, tốc độ đã thay đổi. Nhưng điều kỳ lạ là các nguyên tắc cốt lõi để thành công thì không. Warren Buffett không phải là một trader, nhưng ông để lại một di sản tinh thần cho mọi nhà giao dịch, không chạy theo tiền, không bị cuốn theo đám đông, không phản ứng vội vàng, mà là sống và giao dịch với một tâm trí vững vàng, có nguyên tắc và hiểu rõ chính mình. Bối cảnh mới, những thách thức mới. Năm 2025 không giống thời đại của Buffett. Ngày nay, bạn phải đối mặt với thị trường tốc độ cao, biến động theo từng giây, trí tuệ nhân tạo, robot trading, thuật toán chiếm lĩnh, sự lan truyền tâm lý FOMO cực nhanh qua mạng xã hội. Mỗi tin đồn đều có thể làm giá lao dốc hoặc bật tăng chóng mặt. Vậy làm sao để giữ vững tư duy Buffett trong thế giới này? Không sao chép mà là chuyển hóa. Nhiều người thất bại khi cố bắt chước Buffett từng bước, nhưng Buffett không để lại công thức, ông để lại nguyên lý sống và đầu tư. Vấn đề không phải là mua cổ phiếu nào, mà là tư duy dài hạn, định giá hợp lý, kiểm soát rủi ro, hiểu rõ bản thân. Những điều này vẫn vẹn nguyên giá trị cho nhà giao dịch hiện đại. Chuyển hóa tư tưởng Buffett trong thực chiến trading. 1. Kiên nhẫn. Giữa thế giới không chờ ai. Buffett nói, thị trường là nơi chuyển tiền từ người thiếu kiên nhẫn sang người kiên nhẫn. Trong thời đại này, kiên nhẫn không chỉ là chờ cơ hội, mà là không vào lệnh chỉ vì sợ lỡ, không thay đổi hệ thống mỗi tuần, không vội vàng đánh giá kết quả chỉ qua vài lệnh. Hãy hành xử như Buffett, ngồi yên khi chưa rõ và hành động dứt khoát khi thấy cơ hội thật sự. 2. Tập trung vào chất lượng, không phải số lượng. Buffett chỉ cần một vài thương vụ chất lượng trong đời. Bạn cũng vậy, chỉ cần vài mô hình bạn thật sự hiểu, một chiến lược phù hợp với cá tính, một cách quản lý vốn kỷ luật. Không cần 100 công cụ, không cần 20 chỉ báo. Chỉ cần một thứ bạn hiểu sâu sắc và có thể thực hành với tâm sáng suốt. 3. Đầu tư vào bản thân trước cả thị trường. Buffett từng nói, khoản đầu tư tốt nhất bạn có thể làm là đầu tư vào bản thân. Với trader, điều này nghĩa là trau dồi khả năng nhận biết cảm xúc, học cách quan sát suy nghĩ khi vào lệnh, biết khi nào bạn đang bị cuốn vào lòng tham hoặc nỗi sợ. Tâm lý chính là sàn giao dịch đầu tiên mà bạn phải chiến thắng mỗi ngày. 4. Chấp nhận rằng bạn không thể kiểm soát thị trường. Buffett không cố dự đoán thị trường mỗi ngày. Ông tập trung vào những gì ông kiểm soát được: chất lượng tài sản, mức giá mua, khả năng hiểu sâu ngành nghề. Trader cũng cần học cách buông bỏ sự kiểm soát. Bạn không thể ép thị trường đi theo mình, nhưng bạn có thể chọn cách phản ứng khi nó không đi như mong đợi. 5. Kết hợp công nghệ nhưng giữ vững nguyên lý cốt lõi. AI, bot, chỉ báo, chúng là công cụ, không phải người dẫn đường. Buffett không phủ nhận công nghệ, nhưng ông chỉ dùng khi hiểu và thấy có giá trị thực sự. Trader thời nay cần hiểu rõ, không phải công cụ giúp bạn thắng, mà là cách bạn dùng công cụ trong sự tỉnh thức và hiểu biết. Buffett and thiền định, giao điểm của sự tĩnh lặng và trí tuệ. Bạn có biết, Buffett dành nhiều giờ mỗi ngày chỉ để ngồi yên và suy nghĩ. Không lướt tin, không xem biểu đồ liên tục, không phản ứng lập tức. Đó cũng chính là tinh thần của thiền. Không làm gì vội, quan sát mà không phản ứng, nhận thức mọi thứ đang diễn ra trong mình, rồi mới hành động. Trong thời đại nhiễu loạn này, thiền định chính là công nghệ cao cấp nhất để giúp bạn đi xa trên hành trình trading. Bản thiết kế giao dịch tối thượng là bản thiết kế bên trong bạn. Di sản của Warren Buffett không nằm ở số cổ phiếu ông đã chọn, mà nằm ở cách ông suy nghĩ, cách ông sống và cách ông đối diện với thị trường bằng sự tĩnh tại sâu sắc. Là trader, bạn không cần trở thành một phiên bản khác của Buffett. Bạn chỉ cần học điều quan trọng nhất từ ông: tư duy đúng, hành động trong vòng hiểu biết và giữ tâm vững vàng như đá giữa dòng chảy thị trường. Lời nhắn gửi từ kênh Ngẫm Trading. Warren Buffett không để lại cho trader một hệ thống giao dịch. Ông để lại một tư duy sống, đi chậm nhưng chắc, biết rõ giới hạn của mình và không bao giờ phản ứng vội khi thế giới điên loạn. Trader thời nay có thể dùng bot, AI phân tích kỹ thuật phức tạp. Nhưng nếu không biết giữ tâm vững và biết rõ mình đang làm gì, mọi công cụ sẽ trở thành gánh nặng. Nếu bạn đang tìm kiếm chiến lược tối thượng, hãy nhìn lại tâm thế bên trong mình.
Ngẫm Trading hy vọng bài viết này mang lại cho bạn những góc nhìn sâu sắc hơn về tư duy giao dịch của những trader huyền thoại. Chúc các bạn có một hành trình giao dịch tỉnh thức, vững vàng và sâu sắc hơn mỗi ngày. Đừng quên theo dõi kênh và chia sẻ nếu bạn thấy bài viết hữu ích.